Thưa quý vị và các bạn, hơn 10 năm qua, hàng trăm hộ dân ở cụm 4, phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội phải sống chung với tiếng ồn bụi bặm, khí thải hôi hám do chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn bia Carlsberg Việt Nam gây ra. Và gần đây, tính mạng của những người dân nơi đây lại càng bị đe dọa hơn khi công ty này đặt thêm một lò hơi ngay sát nhà dân. Ghi nhận của phóng viên kênh truyền hình VOV-TV. Gia đình anh Lê Minh Chiến thuộc tổ 4A, phường Minh Khai, Hai Bà Trưng, Hà Nội, nằm ngay sát công ty trách nhiệm hữu hạn bia Carlsberg. Hơn 10 năm nay, mọi thành viên trong gia đình đều phải sống chung với sự bụi bặm, ô nhiễm và tiếng ồn từ nơi sản xuất bia này. Không những vậy, khoảng 1 năm đổ lại đây, chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn bia Carlsberg Việt Nam lại xây dựng thêm một lò hơi, làm cho người dân sống quanh khu vực lúc nào cũng sống trong cảnh nơm nớp lo sợ. Lo sợ vì không biết lò hơi này có thể phát nổ lúc nào, và lúc đó tính mạng của họ và gia đình sẽ ra sao. Tình trạng ô nhiễm mùi ammoniac và khói bụi thì từ trước đến giờ nó vẫn xảy ra. Nhưng khoảng 1 năm trở lại đây thì bên phía bia Carlsberg có đặt cái nồi hơi ngay sát với nhà dân, chỉ cách nhau một bức tường, khiến cho cái tình hình bụi bẩn và ô nhiễm môi trường trở nên nghiêm trọng hơn. Nồi hơi này nó đặt ngay sát nhà dân và chỉ cách nhau một bức tường, thì như thế là nó rất nguy hiểm về tính mạng. Không ai biết là lò hơi sẽ nổ khi nào. Không chỉ riêng nhà anh Chiến, theo khảo sát của phóng viên, trong bán kính hơn 100 mét, nhiều hộ dân cũng chịu hoàn cảnh tương tự. Mọi vật dụng đều bị phủ một lớp bụi màu đen. Tiếng ồn do hoạt động của máy móc sản xuất bên xưởng của nhà máy bia Carlsberg phát ra gây khó chịu, buộc người dân phải đóng kín cửa nhà để giảm thanh. Bây giờ mong muốn của chúng tôi trước mắt bây giờ là phải di chuyển nồi hơi ra khỏi khu dân cư để đảm bảo sức khỏe. Quả bom nổ chậm này đang được đặt giữa lòng thủ đô, vậy mà chính quyền địa phương lại không thể xử lý. Rất mong các cơ quan, ban ngành sớm vào cuộc để trả lại cuộc sống an bình cho 200 hộ dân tại tổ dân phố số 4E, 4G thuộc địa bàn dân cư số 4, phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.